quý, trân trọng và kính mến của đại gia đình. Và ngay bây giờ thì con cháu có xin được trân trọng kính mời một vị đại diện của gia đình ông bà ngày hôm nay, một vị đại diện của bà Lò Thị Nghiên và con trai Vì Văn Thân. Vâng, xin được trân trọng kính mời ông sẽ cùng nhau trở lại đây để cùng nhau gửi những lời cảm ơn sâu sắc đến toàn thể quý vị. Và xin được trân trọng kính mời một vị đại diện của đại gia đình, xin được trân trọng kính mời. Vâng ạ, và ban tổ chức xin trân trọng kính mời ông Lò Văn Thái là vị đại diện đến từ gia chủ của chúng tôi sẽ trở về trung tâm sân khấu để ra mắt toàn thể quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay cùng với gia chủ. Xin trân trọng kính mời ông ạ. Tôi đồng báo với đầu tàu lưu làn lễ tàu cáo tàu mơi ải Lò Văn Thái rồi mắc sân khấu ban tổ chức xúc khỏi ôn ả tàng trà cấp chốt tường mà đi. Tôi đồng báo với đầu tàu lưu làn đi lễ 60 cấp và 60. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý yêu thương hạnh phúc của đại gia đình. Và ngày hôm nay thì một vị đại diện của chúng tôi sẽ được trở lên với trung tâm sân khấu để cùng ra mắt và quý chào toàn thể quý vị. Và ngay bây giờ thì toàn thể quý vị ơi, và trung tâm khán phòng hạnh phúc của chúng tôi đã và đang được chào đón gia chủ yêu thương của chúng tôi ngày hôm nay, đó chính là mẹ Lò Thị Nghiên, con trai Vì Văn Thân và một vị trưởng đoàn của đại diện gia đình chúng tôi. Và toàn thể quý vị dành tặng cho đại diện chúng tôi bằng một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, và hôm nay là một ngày thật tuyệt vời, thật hạnh phúc của gia chủ của chúng tôi. Kính thưa quý vị, cô bác chị trân trọng và kính mến, và các cụ nhà ta ngày xưa vẫn thường nói rằng là ba việc quan trọng nhất trong một đời người đó chính là tậu trâu, dựng vợ và làm nhà. Và ngày hôm nay gia chủ của chúng tôi đã có cho mình một ngôi nhà sàn hiện đại khang trang trước mắt toàn thể quý vị quan khách đây. Và ngày hôm nay gia chủ của chúng tôi đã chọn được ngày lành tháng tốt, ngày 20 tháng 11 năm 2024, tức ngày 20 tháng 10 năm Giáp Thìn. Vâng ạ, và hôm nay bà Lò Thị Nghiên cùng với con trai là Vì Văn Thân tại bản Mớ, xã Đông Huyện, huyện Biên, tỉnh Điện Biên long trọng tổ chức buổi đại tiệc tân gia đại cát. Và ngay giây phút ở đây thì ban tổ chức của chúng tôi sẽ không để quý vị phải chờ lâu hơn nữa. Vâng ạ, và sau đây MC Quyết Vi cùng với MC Quốc Việt đến từ xã Thanh Trăn xin được trịnh trọng tuyên bố buổi đại tiệc tân gia đại cát của bà Lò Thị Nghiên, con trai Vì Văn Thân xin phép chính thức được bắt đầu. Một tràng vỗ tay thật lớn cho mọi người. Vâng, xin được cảm ơn những tình cảm thật đặc biệt chân quý của toàn thể công các bà đã dành tặng tới đại gia đình chúng tôi trong buổi đêm đặc biệt ngày hôm nay. Và kính thưa toàn thể quý vị, thì qua một quá trình xây dựng vất vả, có cả những giọt mồ hôi và có cả những giọt nước mắt, thì ngày hôm nay thì một ngôi nhà cực kỳ kiên cố đó không toàn thể quý vị đã và đang được xây dựng bởi một mái ấm hạnh phúc của bà Lò Thị Nghiên và con trai Vì Văn Thân. Nhân ngày hạnh phúc ngày trọng đại ngày hôm nay thì đại gia đình chúng tôi đã và đang được gửi lời mời thân thương, một lời mời yêu thương từ toàn thể quý vị đã và đang được trở về đây trong niềm vui hân hoan để cùng chúc mừng tới ngôi nhà mới cực kỳ khang trang vững chãi của chúng tôi. Thì sau ngày hôm nay thì đại gia đình chúng tôi long trọng tổ chức buổi tiệc đại lễ mừng tân gia nhà mới để cùng chào đón sinh viên toàn thể quý vị. Và ngay bây giờ thì không để cho toàn thể quý vị chúng ta phải chờ đợi lâu hơn nữa, thì một vị đại diện của chúng tôi sẽ được nói đôi lời phát biểu bằng tiếng Thái cũng như bằng tiếng phổ thông để gửi tới toàn thể công các bà và toàn thể các cô các bác lời cảm ơn thật chân quý sâu sắc nhất của đại gia đình chúng tôi. Và xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng đón nhận một lời cảm ơn từ đại gia đình. Và trước khi phát biểu thì xin mời toàn thể quý vị chúng ta dành tặng một tràng vỗ tay thật lớn nữa được không ạ? Cảm ơn toàn thể quý vị. Ở khách có sách nọ xem bò xem mè các bạn đồng đường độ đàn cho cụ cho côn trong bản sàm na sáng ngày nát ra khỏi đằng qua sáng là đồng đường độ đàn sau cờ bay đó to khát các bà mới sang pin đi tiền đi bị cu đi bươn chất bươn mã các bạn mới sai các bạn bước vào đẩy các bạn biết tặng nặng hơn là sao bà hành chăn đeo nọ nc cả ba đeo tay khỏi cái tàng nải tay hơn xó chúc đủ chúc làn cô mẹ cho phủ cho côn xong bản sàn na hạt quanh mà khen tóm hoàng luôn bằng xúc khỏi và cả hào hẳn thầu kế mà dân chết với lại xài nhận thân nước cô mẹ đâu.พ่อแม่พี่น้องเนาะเดินสังอายุเนาะก็จะมาฟ้าความการเมืองของตาที่เฮือนของตั้งไหนปีพ่อแม่เนาะดูหลานเนาะก็จะไม่อ้อนหน้าต่างๆเตือนเมื่อเด็กการเมืองพ่อแม่พี่น้องเต็งเก่าเต็งซิมเต็งปาเต็งห้อย
ที่ไหนพ่อแม่พี่น้องบ้านควงเฮาพ่อแม่พี่น้องสองบ้านสามนาในเวียนไหลซักกับบ้านเมื่อที่ไหนพ่อแม่พี่น้องเฮาคนเดินกระหักแป้งขามในครัวกันได้นำมาเกตตอมฮอร์โมเดลดูลานกระซอกามเอิญพ่อแม่พี่น้องเต้งเก่าเต้งซิบเต้งปันเต้งห้อยเลือดชุบกับที่ไหนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพนักเก่าหันมันซึ้นผู้พี่ก็ให้ปั้นจังของดวงพนักเก่าหันมันซึ้นที่ไหนพ่อแม่พี่น้องเด้อเลือดชุบกับซุ้มน้ำเท่าไอ้แก่เนาะพนักเก่าหันมันซึ้นเดี๋ยวเรียงดูหาบานเรียงลานเท่าเยอะชุบกับซุ้มเว่ยซุ้มอีเช่นเลยกระลอดเล่าขาลัวซ้ำถ่วงบ่อนังไข่เลือดชุบกับที่ไหนพ่อแม่พี่น้องสองบ้านสามนาไหลเวียนไหลซาหักเป็นสองซ้ำตำเลือดนับเลือดสวัสดีผมมีฮอเกียนเมื่อแก่ต่อมาบนพนักเก่าหันมันซึ้นผู้พี่อันให้ปั้นจังของหลวงเรื่องเจ้าเห่าแข่งขันสร้างบ่อลังสาวพี่ไหนที่ไหนพ่อแม่พี่น้องจะผูกจะโค้ดไหนเด้อvà bây giờ thì đại diện của gia đình chúng tôi sẽ có một chén rượu từ đông đầy tình cảm để gửi tới vị đại diện của trưởng đoàn, đó chính là vị đại diện của tôi và bà Lò Thị Nghiên và con trai Vì Văn Thân để cùng cảm ơn sự hiện diện của toàn thể quý vị ngày hôm nay và xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị. Vâng ạ, và ban tổ chức xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị sẽ cùng nhau rót ra những ly rượu nồng và cùng nhau nâng cao chén rượu của mình lên để chúc mừng cho buổi tiệc tân giai đại cát của gia chủ của chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Bà mẹ pin nòng bàn mớ thán nòng hè đây, các bà mẹ pin nòng lại cô đây, hao cắn khái tem chén lẩu, họ cắn nhớ chén lẩu họ mắt xuống gần chôm nhớ chôm nguồn chôm tầng hở chuông giường họ mà đi. Vâng ạ, xin mời toàn thể quý vị sẽ cùng nhau nhấc cao chén rượu của mình lên thật cao để chúc mừng cho buổi tiệc tân giai đại cát của gia chủ trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Thứ nhất là bạn uốn pa sắp khỏi xó chôm nhau hở chuông giường họ mà đi, em Lò Thị Nghiên cái bạn nòng Vi Văn Thân mà đi, lẩy huyết là xà mặn đứt kín phát đai mà khẩn tiếng sắc bờ sáu sắc nhọt đứt sang lầy cây hàng tên hảo hàn mặn đứt em đó các bạn nòng đó. Thứ sáu là xó cảm ơn bản mương ở tây bản hao và hảo hàn xó chôm nhau hở pa mẹ pin nòng bản mớ nòng hết các bạn em pa mẹ pin nòng lại con và hảo hàn mặn đứt tiếng sắc bờ sáu sắc nhọt đứt sang lầy cây hàng tên thành ngoai thành qua mất ve lại tô thành mù mất ve lại lắm và cả hảo hàn mặn đứt tiếng sắc bờ sáu sắc nhọt hảo hàn đó pa mẹ pin nòng bản khoáng đó áo hành đóกินเหล้าหอมมันเมาlà treo tăng nhá giao thông bắt đó pa mẹ pin nòng đó áo hành đó. Vâng ạ, xin trân trọng cảm ơn quý vị ạ. Và xin mời toàn thể quý vị chúng ta để cùng nhau thưởng thức những chén rượu đong đầy tình cảm từ đại gia đình chúng tôi. Và đại gia đình chúng tôi thì đã được gửi tới toàn thể quý vị những lời cảm ơn thật sâu sắc, thật yêu thương của đại gia đình chúng tôi rồi. Và cũng xin được cảm ơn toàn thể quý vị chúng ta đã cùng nhau hiện diện đông đủ để cùng chúc mừng ngôi nhà mới thật hạnh phúc của chúng tôi ngày hôm nay. Và ngay bây giờ thì xin mời toàn thể các quý vị khách quý chúng ta đã cùng nhau thưởng thức bữa tiệc ẩm thực của đại gia đình rồi, sẽ cùng nhau đón nhận một tình cảm nữa của đại gia đình chúng tôi, đó chính là đại diện của bà Lò Thị Nghiên và con trai Vì Văn Thân sẽ được trở lại với toàn thể các quý vị khách quý bằng một chén rượu nhỏ nhỏ nữa của đại gia đình chúng tôi để cảm ơn và phục vụ tình cảm của toàn thể quý vị trong buổi tiệc trưa ngày hôm nay. Vâng, và xin mời đại gia đình của chúng ta hãy cùng nhau trở lại và cầm chén rượu yêu thương của mình để cùng chúc rượu tới toàn thể quý vị. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, một lần nữa ban tổ chức của chúng
xem video trên kênh YouTube Điện Biên Quê Tôi Camera Hoàng Duy Tưởng. Xin chúc khách hàng luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, may mắn và bình an. Quý vị và các bạn hãy đăng ký và ủng hộ kênh để cập nhật những video mới nhất từ camera Hoàng Duy Tưởng. Chúc quý vị và các bạn đang xem video vui vẻ. Kênh Điện Biên Quê Tôi là kênh chuyên quay các sự kiện như đám cưới, mừng tân gia, mừng thọ và một số sự kiện khác trên mọi miền Tổ quốc. Quý vị và các bạn có nhu cầu muốn quay phim chụp ảnh làm kỷ niệm hãy liên hệ với camera Hoàng Duy Tưởng qua số điện thoại 0389 867 275. Xin chân thành cảm ơn quý khách.